Cho tôi xin một ly trà đá góc phố nơi tôi vẫn thường qua. Trà đá vỉa hè Hà Nội, thứ đồ uống rẻ tiền, dễ mua, lại dễ khiến người ta quên đi bao lo toan vội vã. Ở Hà Nội, thứ dễ mua nhất có lẽ là trà đá. Giá rẻ chỉ khoảng 5.000 đồng và quán trà đá thì mọc lên khắp nơi, trên đường lớn, sâu trong ngõ hẻm, trước cổng cơ quan hay lọt thỏm giữa khu chợ đông đúc. Đã vậy lúc ngồi ở quán ăn, từ bình dân đến cao cấp, người ta vẫn thấy ly trà đá len lỏi ở đó. Từng sống ở Hà Nội, khi đi xa rồi, bạn có nhớ về ly trà đá vỉa hè? Một ly trà mà bạn từng dùng nó để ngồi cùng bạn bè trên những chiếc ghế thấp, ở những góc phố quen, tạm gác lại bao lo toan vội vã để chuyện trò cùng nhau. Trà đá là một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực Hà Nội. Thưởng thức trà đá là một truyền thống lâu đời ở Hà Nội. Người dân thường uống trà đá để giải khát và tạo cảm giác sảng khoái. Xuất phát từ nền văn hóa trà truyền thống của Việt Nam, trà đá vỉa hè ban đầu chỉ xuất hiện trên các vỉa hè, quán nhỏ và không gian trưng bày di động. Những người bán trà đá vỉa hè thường là những người phụ nữ lớn tuổi, nhưng đã truyền lại những bí quyết chế biến và pha trà từ thế hệ này sang thế hệ khác. Trà đá vỉa hè không chỉ đơn thuần là một loại đồ uống, mà còn mang trong mình nhiều giá trị văn hóa và xã hội đặc trưng của Hà Nội. Đó là biểu tượng của sự bình dân, giản dị và gắn kết của người dân thành phố. Không chỉ đáp ứng nhu cầu giải khát, mà còn tạo ra một không gian gặp gỡ, trò chuyện và giao lưu xã hội. Mọi người có thể ngồi lại trên các ghế nhỏ, trên vỉa hè hay bên đường phố, thưởng thức trà và trò chuyện với bạn bè, đồng nghiệp hoặc người qua đường. Điều này tạo ra một tinh thần đoàn kết và sự giao lưu xã hội độc đáo trong cộng đồng. Ngoài ra, trà đá vỉa hè còn mang trong mình giá trị văn hóa truyền thống. Cách chế biến và pha trà đặc biệt của người Hà Nội đã được lưu truyền qua nhiều thế hệ và trở thành một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực của thành phố. Những người bán trà đá vỉa hè không chỉ là những người bán hàng, mà còn là những người gìn giữ và truyền cảm hứng cho nét văn hóa độc đáo này. Trà đá chẳng phải thức uống cao sang gì, nhưng nó dần trở thành nét văn hóa đặc trưng trong lòng mỗi người dân sinh sống và làm việc trên mảnh đất thủ đô. Hà Nội 36 phố phường, đi đến đâu người ta cũng dễ tìm cho mình vài ba hàng trà đá. Không cần cao sang, cũng chẳng cần cầu kỳ. Trà đá vỉa hè cứ thế mà tồn tại từ thế hệ này qua thế hệ khác. Trà đá vỉa hè được người dân tìm đến như một thói quen rất đỗi giản dị. Bên ly trà đá chan chát cùng đôi ba câu chuyện tán gẫu, ấy vậy mà xôn xao cả một góc nhỏ Hà Nội. Không biển hiệu, không màu mè, chỉ đơn giản là một bộ ấm tích, phích nước, thùng đá, vài ba chiếc ghế trải nhựa, dăm ba lọ nhựa, nào là kẹo lạc, kẹo vừng, hộp thuốc lá, thuốc lào, một chiếc điếu cày. Nét văn hóa bình dân ấy không phân biệt giới tính, tuổi tác, học vấn, công nhân hay nhân viên công sở, với trang phục chỉnh tề đều có thể ngồi lại bên những ly trà đá vỉa hè. Cốc trà đá chỉ 5.000 đồng thôi mà đã làm vơi đi biết bao nỗi mệt nhọc trong người, vơi đi cả cơn khát trong tiết trời nóng nực. Vậy nên dù đi xa cách mấy, nhiều người lại nhớ đến và thèm một ly trà đá đắng chát, nhất là giữa những ngày thời tiết oi ả của nắng hè hay lúc trời Hà Nội chuyển mình vào thu. Chẳng biết có từ bao giờ, xuất hiện từ khi nào, trà đá vỉa hè ấy vậy đã gắn bó với biết bao thế hệ. Người Hà Nội vốn cầu kỳ đủ thứ, nhưng với trà đá họ lại chẳng đề ra yêu cầu nào. Ngồi trà đá người ta bỗng dưng thoáng đi, không còn bàn tới vị trà ngon hay dở. Cùng với đó là tiếng cười đùa, xôn xao, cùng đôi ba câu chuyện kể từ chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục đến y tế, thể thao. Có thể là cả chuyện đầu ngõ, cuối xóm, tất cả đã tạo nên một nét văn hóa đậm chất riêng của Hà Nội. Không phân biệt cao sang, giàu nghèo, giới tính hay tuổi tác, con người ta cứ thế đến bên ly trà đá một cách gần gũi nhất. Cuộc sống vội vã, bên những ly trà, nhịp sống phồn hoa bỗng chốc chậm lại. Và cứ vậy, chẳng biết từ bao giờ, thức đồ uống dung dị ấy đã trở thành một cái chất riêng của phủ sắc ngàn năm văn hiến. Giống như những câu thơ của tác giả Nguyễn Đức Huy: thì ta thích lê la, thích nghe chém gió, ba hoa bốc rời, nổi chìm qua mỗi phận người, ta như thấy một phần đời trong ta. Nếu như người Sài Gòn có văn hóa uống cà phê bệt, thì người Hà Nội có văn hóa trà đá vỉa hè. Không cầu kỳ trong cách pha chế,
không kén chọn khách uống. Trà đá vỉa hè thân thiện, bình dị mà giản đơn. Trà đá vỉa hè được người Hà Nội lẫn du khách nước ngoài tìm đến như một thói quen. Nhấm nháp vị chan chát rồi ngọt dần trong miệng, mát xuống tận ruột, hòa mình trong những chuyện không đầu không cuối. Người ta vẫn thường nói vui với nhau rằng quán trà đá là trung tâm văn hóa. Muốn biết gì cứ ra quán trà đá là sẽ rõ. Để pha trà đá ngon, người ta thường dùng các loại trà có hương thơm dịu, vị chát nhẹ và hậu ngọt sâu như trà lài, trà sâm dứa hoặc trà xanh Thái Nguyên. Pha đậm đặc hơn trà nóng một chút để khi thêm đá không bị nhạt, đảm bảo hương vị thơm ngon, giải khát hiệu quả, phổ biến cho quán ăn, nhà hàng. Một tách trà đá không chỉ mát và sảng khoái mà còn ít calo, đồng thời tốt cho sức khỏe hơn bất kỳ loại đồ uống có ga nào. Có lẽ đằng sau tất cả những ồn ào và xô bồ thì trà đá vỉa hè là một nét văn hóa đậm chất riêng của Hà Nội. Trà thường có vị đắng chát, nên để cân bằng lại được vị giác, người ta thường ăn kèm một chiếc kẹo lạc ngọt bùi. Từ đó trà đá kẹo lạc được ví như đôi bạn cùng tiến, chẳng thể tách rời và luôn đi cùng với nhau. Nếu ở Hà Nội hoặc một lần đặt chân đến Hà Nội mà bạn chưa một lần thưởng thức trà đá kẹo lạc vỉa hè, coi như chưa chạm tới được nét văn hóa bình dân của người Hà Nội. Những người tìm đến trà đá vỉa hè rất đa dạng. Họ đến để tìm sự bình yên, xả stress, kết nối bạn bè, cập nhật tin tức, hay đơn giản là tận hưởng nhịp sống Hà Nội chậm rãi, quan sát phố phường và chia sẻ những câu chuyện đời thường. Không phải ai cũng đến với trà đá vỉa hè để chém gió. Có người đến với nó để tìm sự bình yên giữa cuộc sống đầy xô bồ này. Khói thuốc và khói trà hòa quyện với nhau trong không gian của một sự trở về với hoài niệm, trở về với chính tâm hồn mình, bản ngã mình giữa nhịp sống đầy bon chen ngoài kia. Họ đến lặng lẽ, uống lặng lẽ và đi cũng lặng lẽ như vậy. Dường như trà đá vỉa hè đã trở thành chốn nghỉ chân của tâm hồn, để người ta tạm quên đi những gánh nặng cơm áo gạo tiền, quên đi những chuyện buồn nhỏ nhen vặt vãnh, để thấy lòng mình rộng hơn, vị tha hơn. Đôi khi nó là nơi ngồi lặng ngoái lại nhìn cuộc đời để thấy những biến cố thăng trầm trong suốt những năm tháng dài đã qua, và hướng về tương lai với những hy vọng tươi sáng còn đang ấp ủ. Bất kỳ ai trong chúng ta cũng từng nghe đến câu nói Hà Nội không vội được đâu. Trà đá vỉa hè đã trở thành một thứ văn hóa rất độc đáo của người Hà Nội, một điều giản dị, gần gũi, bình thường nhưng len lỏi vào đời sống một cách nhẹ nhàng, tinh tế, để thấy lâu lâu không ngồi thì nhớ. Giản dị vậy thôi, nhưng thói quen trà đá vỉa hè lại là nỗi nhớ, niềm thương của những người con xa Hà Nội, và là sự tò mò thôi thúc khám phá với những du khách khi đến với mảnh đất ngàn năm văn hiến. Giữa chốn phồn hoa, đô thị, nơi mà nhiều thú vui khác du nhập vào, quán trà đá vỉa hè vẫn là một nơi bình yên mà sâu lắng, là thứ gì đó tao nhã, bình dị đến mức thân quen. Văn hóa trà đá vỉa hè Hà Nội là một phần không thể thiếu khi nhắc đến thành phố này, góp phần không nhỏ tạo nên nét duyên dáng thanh bình cho thủ đô. Không chỉ là thức uống mà còn phản ánh góc bình dị giữa đời sống thường nhật, một hình ảnh tạo nên chất riêng với khách du lịch. Có lẽ không ở đâu trên mảnh đất hình chữ S người ta lại thích ngồi vỉa hè uống trà đá như ở Hà Nội. Và có lẽ cũng không nơi nào lại có nhiều quán trà đá như ở thủ đô. Thói quen uống trà đá đã ăn sâu vào tiềm thức của nhiều người dân ở thủ đô. Nét đẹp văn hóa này không bao giờ bị mai một mà ngày càng được quảng bá rộng rãi hơn qua những thước phim, bức ảnh. Mỗi khi đi xa, trà đá vỉa hè Hà Nội lại khắc sâu vào nỗi nhớ, cảm thấy thiếu cái không khí quen thuộc hay góc tường nơi mình hay ngồi. Còn đối với những người con phương xa, đó là sự thôi thúc đến và khám phá mảnh đất Hà Nội ngàn năm văn hiến. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất nha. Xin chào tất cả các bạn.